Chào các bạn nha. Hôm nay mình có cái quạt tích điện nhỏ này nè. Mình sẽ làm cái video, mình sẽ mở bên trong ra cho các bạn xem bên trong sẽ có những gì. Hiện tại cái quạt này không có sử dụng được, mình ghim sạc cũng không vô, mà trữ pin hiện tại thì cũng không có hoạt động được, cho nên bây giờ mình sẽ tháo ra để mình kiểm tra coi nó bị cái gì nha. Quạt này thì thiết kế cũng rất là nhỏ gọn đó, trông cũng xinh xắn ok. Bây giờ là mình sẽ mở hai con vít ở dưới cái đáy. Mình rất là thích khám phá, tìm hiểu xem những cái đồ vật dụng như thế này nè, ở bên trong nó có những cái linh kiện gì. Vì thì nếu mà các bạn đam mê mà sáng chế đồ á, giống như mình vậy nè, thì tháo cái này ra, tháo những cái món đồ này ra, nào mà sửa được thì mình sửa, còn nó mà khó sửa quá hoặc là mình có thể tận dụng, mình chế độ lại món đồ khác từ những cái vật dụng này, nó cũng hay lắm. Thì cái kênh mình là chuyên mình sẽ up những cái video như thế. Các bạn có sở thích đam mê giống mình thì follow kênh mình để theo dõi những video mới nha. Rồi các bạn đang nhìn thấy ở bên trong nó bao gồm nó có một cục pin, một cái bảng mạch. Trông cũng còn khá tốt lắm đấy. Nhìn mới mà đâu có vấn đề gì đâu, nhìn sơ bộ qua bằng mắt thường thì thấy không có vấn đề gì hết. Để bây giờ mình sẽ tháo cái cục pin này ra, mình sẽ test trực tiếp lên cái quạt luôn, không có thông qua cái bo mạch, để xem cái pin hay là bo mạch bị lỗi. Thì đây là về cái cơ bản để mình kiểm tra đồ đó. Giờ mình ghim cái sạc vô nè, không có tín hiệu gì hết, không thấy đèn, cũng không có cái gì cả để biết rằng cái bo mạch nó đang hoạt động. Thường là nếu mà này hoạt động được là ghim vô sẽ có đèn. Rồi bây giờ mình sẽ tháo cục pin này ra để mình sẽ test trực tiếp lên cái quạt, và sẵn là mình sẽ đo luôn cái cục pin này còn sống hay là chết. Cái lỗ này nhỏ nhưng mà nhét được cái cây đo. Ở đây là mình xài cái đồng hồ kim. Giờ mình sẽ đo điện áp của cái pin này coi còn hay không nha. Quên mất, để mình đem cái mặt đồng hồ xuống để cho các bạn xem luôn. Đây mình đang để qua chế độ là DC 10V để coi nó còn sống hay không. Wow, vẫn còn tốt. Rồi bây giờ mình sẽ test thử trực tiếp lên cái quạt. Thì ở đây có hai cái dây nguồn cấp cho cái motor quạt nè. Mình sẽ tháo cái bo mạch này ra đã. Về cơ bản thì mình biết là cái bo mạch nó đang bị lỗi rồi, thì bây giờ mình sẽ cắt ra để cái bo mạch qua một bên. Rồi mình sẽ cập nhật cái video sau để tìm lỗi và sửa cái bo mạch này. Video này là mình chỉ là tháo ra để xem bên trong nó có những cái gì thôi. Đây cũng là một phần sở thích của mình khi mà mình tìm tòi khám phá những cái linh kiện phụ tùng bên trong của những món đồ mà mình hay sử dụng. Các bạn có đam mê giống mình, thích video như vậy thì các bạn đăng ký kênh theo dõi mình nha, để xem những video mà mình ra. Hầu như là món nào mình cũng sẽ mở tháo ra để xem bên trong hết, từ lớn tới nhỏ, từ điện cho tới pin. Rồi cánh quạt. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cái bo mạch này ra để qua một bên. Mình sẽ làm cái video sau về test và kiểm tra cái linh kiện này.
Bây giờ mình sẽ đấu trực tiếp cái nguồn điện vào cái motor quạt luôn, để xem coi còn sống hay là chết nha. Hai cái lỗ này vừa đủ để nhét luôn đó. Ráng lên một chút xíu nữa thôi là đút được vô trong rồi. Các bạn thấy không, nó hơi chạm, nó nẹt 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 cái tia lửa nhỏ xíu đó. Tại mình muốn làm cái khó vậy thôi, chứ cắt ra rồi đấu vô là nhanh thôi. Mà cái khó như vậy thì mình làm thử coi sao. Kiểm tra luôn cái độ kiên nhẫn tỉ mỉ của mình. Đấy, được rồi nè. Ok, quạt quay nha các bạn. Vậy là cái quạt motor xài ok, không bị lỗi, không bị vấn đề gì hết. Chỉ có cái bo mạch là lỗi thôi. Thì cái bo mạch nhiệm vụ của nó là sạc pin và điều chỉnh cái tốc độ của quạt. Giờ mình xem sơ qua cái bo mạch này, coi có cái vấn đề gì không. Để mình lấy nét rõ lại cho các bạn xem. Mấy cái linh kiện thì có dấu hiệu là bị lên ten. Rồi mình chà sơ vậy thôi, chứ rồi mình cũng đem cất rồi để mình làm video sau để mình test là kiểm tra lại cái bo mạch này. Mình quay gần để cho các bạn xem cái bo mạch này nó bao gồm những gì nè. Thì các bạn chờ mà xem cái video sau nha, mình sẽ làm một cái video để test cái bo mạch này. Thì cái quạt này thì chắc là sửa để dùng lại thôi, vì mọi thứ còn rất là ok, không có sức mẻ, cũng không có gì hư hao nặng hết. Theo như mình nhìn bằng mắt thường cảm quan là vậy. Cái bo mạch chắc là không có lỗi nặng đâu. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Các bạn có đam mê như mình thì đăng ký kênh theo dõi mình nha, để xem những video về sau. Thì mình sẽ làm những cái video như là khám phá linh kiện bên trong những vật dụng mình hay dùng, sáng chế những cái món đồ từ những cái linh kiện đó, và sửa chữa những vật dụng. Các bạn đăng ký kênh theo dõi mình. Cảm ơn các bạn.